Khối xây dựng cơ bản của hầu hết các mạng neuron hiện đại là một lớp các neuron. Trong video này, bạn sẽ học cách xây dựng một lớp các neuron, và một khi bạn đã nắm vững điều đó, bạn sẽ có thể lấy những khối xây dựng đó và ghép chúng lại với nhau để tạo thành một mạng neuron lớn. Hãy cùng xem xét cách thức hoạt động của một lớp neuron. Đây là ví dụ mà chúng ta đã có từ ví dụ dự đoán nhu cầu, nơi chúng ta có 4 đặc trưng đầu vào được đưa vào lớp, gồm 3 neuron trong lớp ẩn này. Sau đó gửi đầu ra của nó đến lớp đầu ra này chỉ với một neuron. Hãy phóng to lớp ẩn để xem các phép tính của nó. Lớp ẩn này nhập vào 4 số, và 4 số này là đầu vào cho mỗi neuron trong số 3 neuron. Và mỗi neuron trong số 3 neuron này chỉ là triển khai một đơn vị hồi quy logistic nhỏ hoặc một hàm hồi quy logistic nhỏ. Vì vậy, hãy lấy neuron đầu tiên này. Nó có 2 tham số, V kép và B. Và trên thực tế, để biểu thị rằng đây là đơn vị ẩn đầu tiên, tôi sẽ thay thế V kép 1B1. Và những gì nó làm là chúng sẽ xuất ra một số giá trị kích hoạt A, là D của V kép một theo tích của X cộng với B1. Trong đó đây là giá trị Z quen thuộc mà bạn đã học trong hồi quy logistic ở khóa học trước. Và D của Z là hàm logistic quen thuộc, 1/1 cộng với M mũ âm Z. Và vì vậy, có thể kết quả này là một số 0,3, và đó là giá trị kích hoạt A của neuron đầu tiên. Để biểu thị rằng đây là neuron đầu tiên, tôi cũng sẽ thêm một ký hiệu con A1 ở đây, và vì vậy A1 có thể là một số như 0,3, chỉ là 0,3 cơ hội của việc này có giá cả phải chăng dựa trên các đặc trưng đầu vào. Bây giờ, hãy xem xét neuron thứ hai. Neuron thứ hai có các tham số V kép 2 và B2, và V kép B này hoặc V kép 2B2 là các tham số của đơn vị logistic thứ hai. Vì vậy, nó tính toán A2 bằng hàm logistic để áp dụng cho V kép 2 tích chấm X cộng với B2, và đây có thể là một số khác, chẳng hạn như 0,7, bởi vì trong ví dụ này, có 0,7 thách thức mà chúng tôi nghĩ rằng thành kiến tiềm ẩn sẽ nhận thức được chiếc áo phông này. Và tương tự, neuron thứ ba có một bộ tham số thứ ba, V kép 3, B3, và tương tự tính toán một giá trị kích hoạt A3 bằng V của V kép 3, X chấm X cộng với B3, và đó có thể là, chẳng hạn, 0,2. Vì vậy, trong ví dụ này, 3 neuron này đều xuất ra 0,3, 0,7 và 0,2, và vector gồm 3 số này trở thành vector giá trị kích hoạt. A sau đó được chuyển đến lớp đầu ra cuối cùng của mạng neuron này. Bây giờ, khi bạn xây dựng mạng neuron với nhiều lớp, sẽ rất hữu ích nếu đặt cho các lớp các số khác nhau. Vì vậy, theo quy ước, lớp này được gọi là lớp 1 của mạng neuron, và lớp này được gọi là lớp 2 của mạng neuron, và lớp đầu vào đôi khi cũng được gọi là lớp 0. Và ngày nay, có những mạng neuron có thể có hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm lớp. Nhưng để giới thiệu ký hiệu giúp chúng ta phân biệt giữa các lớp khác nhau, tôi sẽ sử dụng dấu ngoặc vuông 1 ở phía trên để chỉ mục vào các lớp khác nhau. Vì vậy, cụ thể, một dấu ngoặc vuông ở phía trên, tôi sẽ sử dụng làm ký hiệu để biểu thị đầu ra của lớp 1 của lớp ẩn này của mạng neuron này. Và tương tự, VF1B1 ở đây là các tham số của đơn vị đầu tiên trong lớp 1 của mạng neuron này. Vì vậy, tôi cũng sẽ thêm một dấu ngoặc vuông ở phía trên vào đây. Và đây là, và VF2B2 là các tham số của đơn vị ẩn thứ hai hoặc neuron ẩn thứ hai trong lớp 1. Và do đó, các tham số đó cũng được ký hiệu ở đây, VF dấu ngoặc vuông ở phía trên 1 như thế này. Và tương tự,
Tôi có thể thêm dấu ngoặc vuông ở phía trên như thế này để biểu thị rằng đây là các giá trị kích hoạt của các đơn vị ẩn của lớp 1 của mạng neuron này. Tôi biết có thể ký hiệu này hơi lộn xộn, nhưng điều cần nhớ là bất cứ khi nào bạn thấy dấu ngoặc vuông 1 ở phía trên này, điều đó chỉ đề cập đến một đại lượng có liên quan đến lớp 1 của mạng neuron. Nếu bạn thấy dấu ngoặc vuông 2 ở phía trên, điều đó đề cập đến một đại lượng liên quan đến lớp 2 của mạng neuron và tương tự cho các lớp khác, bao gồm lớp 3, lớp 4, v.v. cho các mạng neuron có nhiều lớp hơn. Vì vậy, đó là tính toán của lớp 1 của mạng neuron này. Tàu ra này là vector kích hoạt này, A dấu ngoặc vuông ở phía trên 1. Và tôi sẽ sao chép cái này sang đây vì đầu ra này, A1, trở thành đầu vào cho lớp 2. Vì vậy, bây giờ hãy phóng to tính toán của lớp 2 của mạng neuron này, đó cũng là lớp đầu ra. Vì vậy, đầu vào của lớp 2 là đầu ra của lớp 1. Vì vậy A1 là vector 0,3, 0,7, 0,2 này mà chúng ta vừa tính toán ở phần trước của slide. Và bởi vì lớp đầu ra chỉ có một neuron duy nhất, tất cả những gì nó làm là tính toán A chỉ số dưới 1. Đó là đầu ra của neuron đầu tiên và duy nhất của nó là V. Hàm sigmoid được áp dụng cho VF chỉ số dưới 1 theo tích với A dấu ngoặc vuông ở phía trên 1. Vì vậy, đây là đầu vào của lớp này và sau đó cộng với B1. Ở đây, đây là đại lượng Z mà bạn đã quen thuộc và V như trước đây là hàm sigmoid mà bạn áp dụng cho cái này. Và nếu điều này dẫn đến một số, chẳng hạn 0,84, thì đó trở thành đầu ra của lớp đầu ra này của mạng neuron. Và trong ví dụ này, bởi vì lớp đầu ra chỉ có một neuron duy nhất, đầu ra này chỉ là một đại lượng vô hướng, như một số duy nhất, thay vì một vector số. Theo quy ước ký hiệu của chúng ta từ trước, chúng ta sẽ sử dụng dấu ngoặc vuông 2 ở phía trên để biểu thị các đại lượng liên quan đến lớp 2 của mạng neuron này. Vì vậy, A dấu ngoặc vuông 2 ở phía trên là đầu ra của lớp này, và vì vậy tôi cũng sẽ sao chép cái này ở đây là đầu ra cuối cùng của mạng neuron. Và để làm cho ký hiệu nhất quán, bạn cũng có thể thêm các dấu ngoặc vuông 2 ở phía trên này để biểu thị rằng đây là các tham số và giá trị kích hoạt liên quan đến lớp 2 của mạng neuron. Một khi mạng neuron đã tính toán A2, có một bước tùy chọn cuối cùng mà bạn có thể chọn thực hiện hay không. Đó là nếu bạn muốn một dự đoán nhị phân. Bạn biết đấy, 1 hoặc 0, đây có phải là sản phẩm bán chạy nhất không? Có hay không? Là bạn có thể lấy số A dấu ngoặc vuông 2 ở phía trên, chỉ số dưới 1, và đây là số 0,84 mà chúng ta đã tính toán, và ngưỡng là 0,5. Vì vậy, nếu nó lớn hơn 0,5, bạn có thể dự đoán y mũ bằng 1, và nếu nó nhỏ hơn 0,5, thì dự đoán y mũ bằng 0. Và chúng ta cũng đã thấy ngưỡng này khi bạn học về hồi quy logistics trong khóa học đầu tiên của chuyên ngành. Vì vậy, nếu bạn muốn, điều này sau đó cung cấp cho bạn dự đoán cuối cùng y mũ là 1 hoặc 0 nếu bạn không chỉ muốn xác suất nó là sản phẩm bán chạy nhất. Vì vậy, đó là cách một mạng neuron hoạt động. Mỗi lớp nhập vào một vector số và áp dụng một loạt các đơn vị hồi quy logistics cho nó. Và sau đó tính toán một vector số khác, sau đó được chuyển từ lớp này sang lớp khác cho đến khi bạn nhận được tính toán của lớp đầu ra cuối cùng. Đó là dự đoán của mạng neuron, mà bạn có thể đặt ngưỡng ở 0,5 hoặc 0 để đưa ra dự đoán cuối cùng. Và với điều đó, chúng ta hãy tiếp tục sử dụng nền tảng này với BuildNow để xem xét một số mô hình mạng neuron phức tạp hơn, thậm chí lớn hơn. Và tôi hy vọng rằng bằng cách xem thêm các ví dụ, khái niệm về các lớp và cách kết hợp chúng lại với nhau để xây dựng một mạng neuron sẽ trở nên rõ ràng hơn. Vì vậy, chúng ta hãy tiếp tục đến video tiếp theo.